Tiểu thuyết công giáo. Quỷ xưng tội. Tác giả Ma Văn Liêu. Phần 11. Người tình về từ hỏa ngục. Người hầu gái của cô út Mỹ Hạnh xuất thân là một cô bé ở vùng thôn quê cùng cực gọi là vùng bưng biển. Con của gia đình tá điền nghèo rớt mồng tơi, năm 12 tuổi khi được cha mẹ đưa vào ở đợ trừ nợ cho đại chủ điền là ông bà cả. Cô bé, tên Liễng, ông bà đổi cho tên khác là Đào, được ăn mặc tương đối đầy đủ khiến ngày càng trở nên phồng phao mơn mởn, trông thật dễ coi. Lên 14 tuổi, cô bé Đào trổ mã tỏ ngay ra là một thiếu nữ có nhan sắc. Ông bà cả liền cho làm hầu gái của riêng cô con gái út Mỹ Hạnh. Vì có nhiều điểm tương đồng với cô chủ Mỹ Hạnh như cùng tuổi, cùng thanh mảnh, sạch gọn, ý tứ, lại còn thuận tình hợp ý với cô chủ như hai chị em. Nên hầu gái tên Đào được cô út Mỹ Hạnh tin cẩn rất mực, tin cẩn đến độ đôi khi dám thổ lộ mọi việc cho cô bé hầu gái duyên dáng, lanh lợi và ý tứ này. Chưa bao giờ Đào được sai đến tiệm thuốc bắc của thầy Trệt Sán. Trệt Sán là tên dân trong vùng gọi tay thầy thuốc bắc thủ hạ của ông bà cả. Trệt là tiếng gọi chung đàn ông người Hoa. Sẩm là tiếng gọi chung đàn bà người Hoa. Sán là tên riêng chữ Hoa đọc chạy ra bằng tiếng Việt, nhưng từ khi cô út Mỹ Hạnh đi lại với cha Phó Lê Lâm, bà cả liên tục sai Đào, thời điểm này đang 17 tuổi, đến tiệm thuốc bắc của thầy Trệt Sán để liên tục mang về những thang thuốc bổ cho cô con gái út uống. Kỳ thực, đó là những thang thuốc chứa trong đó những dược liệu tránh thai rất hiệu nghiệm nhập cảng từ bên Tàu. Hên, xui đố ai biết trước, phải từ từ mới rõ số phận của người hầu gái tên Đào này. Xem ra bộ đồ bà ba đen tầm thường quanh năm khoác trên người, không che giấu nổi nhan sắc và sự mặn mà của dáng thanh xuân và nét duyên dáng quyến rũ đặc biệt của người hầu gái tên Đào. Cứ coi ông thầy Trệt Sán bỗng sững sờ khi lần đầu vừa gặp Đào bước vào cửa tiệm thuốc bắc của mình thì biết. Từ đó trở đi, bằng mọi thủ đoạn của một tay giang hồ trôi dạt từ bên Tàu sang tận nơi đây để lập nghiệp, thầy Trệt Sán không lâu đã mua được lòng của cô hầu gái bằng những chiêu thức rất ư cổ lỗ sĩ mà linh nghiệm tuyệt vời. Tức bằng những món tiền lớn và dồn dập mà theo cô gái, có nằm mơ cũng không thấy, giúp cô gửi về chợ đỡ cha mẹ. Cô hầu gái tên Đào rơi vào tay Trệt Sán dễ ợt. Còn Trệt Sán, chết đắm chết đuối với cô hầu gái nhà ông bà cả. Những cuộc hẹn hò vụng trộm của họ, dẫu cho có được Trệt Sán khéo léo đến mấy để sắp đặt, rồi thì cũng không thể qua mắt mụ vợ tên Sẩm Lìn mãi được. Đàn ông người Hoa tin rằng mỗi lần phá trinh được một cô gái là mỗi lần làm ăn phát đạt hẳn lên. Vì thế, mụ vợ của Trệt Sán không lạ gì tính trăng hoa của chồng. Giống như bao phụ nữ, mỗi lần phát hiện chồng gian díu với một phụ nữ, Sẩm Lìn nổi cơn ghen lồng lộn, có lần đánh ghen ở giữa chợ, có lần ghen đến lột quần áo nạn nhân phơi chuồng giữa đường giữa xá, có lần ghen tạt nước sôi vào mặt một cô nhân tình của Trệt Sán đến độ phải bồi thường bộn tiền cho nạn nhân, vân vân. Cái nết ghen như trời gầm đất lở, độc dữ dám làm tất cả không trừ chuyện gì của Sẩm Lìn, Trệt Sán thuộc lòng. Nhưng Trệt Sán lại không thể nào bỏ tật. Lần này có khác. Trệt Sán định ăn vụng cú chót với một cô gái quá hấp dẫn rồi thôi cho vợ con vui. Nhưng xui. Cũng vào lần này, vợ Trệt Sán quyết định khử chồng luôn cho dứt nợ tình một lần rồi tiện thể ôm hết tài sản kết xù, đi thẳng về Tàu. Nghĩ như vậy, Sẩm Lìn lên kế hoạch ghen chi tiết. Bà tính rằng không ghen đùng đùng như trước nữa, mà phải ghen cho kỳ độc, kỳ lạ và kỳ khó thể đoán. Bà ta âm thầm lặng lẽ theo dõi chồng và mưu toan mọi kế hoạch, ngoài mặt vẫn tỏ ra rất bình thường như không hay biết, xảo quyệt hơn. Sẩm Lìn ngụy trang bằng những vụ càm ràm bâng quơ như bản tính cố hữu thường ngày khiến Trệt Sán càng tin rằng chó sủa là chó không cắn. Đúng là nữ nhi trường tình, anh hùng khí đoản. Nhiều người khờ dại chẳng suy, mình có khôn khéo thì liệu đã khôn khéo đến đâu? Mình có xảo quyệt thì liệu đã đến mấy?
Mình có giữ dằn thì giữ mãi được chăng? Có câu, cao nhân tất hữu cao nhân trị, người giỏi ắt có người giỏi hơn thống trị. Phải. Tự cổ chí kim, các tay bạo chúa, các tay hung thần, các tay anh hùng hảo hớn. Bạo, hung, anh hùng hảo hớn. Quá lắm cũng không lột vỏ sống thọ để bạo mãi, hung hoài và lên mặt anh hùng hảo hớn dài dài. Triệt Sán cũng vậy. Tự phụ mình độc dữ, tinh khôn, danh mãnh hơn người, thế mà giờ đây như người đang ở ngoài ánh sáng. Vợ y như người đang nấp trong bóng tối của sự âm mưu rình rập, thầm kín theo dõi nhất cử nhất động với chí quyết giết chết y bằng được. Liệu y có hay biết? Thật, đàn ông độc dữ lấn hiếp, hung hãn bạo hành, vô luân ức hiếp phụ nữ cứ mãi ngu ngốc lầm tưởng mình hay giỏi. Ngờ đâu lắm khi mình đang bị chính vợ con trả thù kín đáo bằng cách này cách khác. Trong tiệm thuốc Bắc to đùng rất bề thế, Sẩm Lìn vợ Triệt Sán luôn giữ vai trò đứng quầy trực tiếp bốc thuốc theo toa của chồng, thu tiền và trấn giữ két sắt. Đã trải qua bao chục năm, sắc tộc Hán, quê quán Tứ Xuyên, đầu óc kinh doanh hoa kiều sắc sảo, tính chịu thương chịu khó lẫn hiệu suất cao trong công việc làm ăn buôn bán. Của Sẩm Lìn, Triệt Sán còn có thể tìm đâu được người thứ hai nào vừa ý mãn nguyện đến thế. Sẩm Lìn biết chồng chỉ dựa vào mình thôi cho nên gần đây, khi biết rõ những thang thuốc Triệt Sán trao cho cô hầu tên Đào đến lấy mang về cho ông bà cả là loại thuốc gì, gồm những vị thuốc chi, cho ai uống và uống để làm gì. Sẩm Lìn danh ma ám hại Triệt Sán bằng cách rút bớt dần liều lượng thứ này, thêm thắt thứ kia với kỹ xảo cháo thuốc tuyệt chiêu của riêng giới thầy thuốc Bắc. Triệt Sán thấy vợ im hơi lặng tiếng không mảy may động tĩnh, thỉnh thoảng có cảm giảm chồng. Nhưng liền sau đó lại chiều chồng như bản tính cố hữu thì tự cho rằng mình vẫn khôn khéo khiển vợ tài tình, y còn tự nghĩ mình qua mặt được vợ dễ dàng. Nghĩ đến đó, lòng y bỗng cảm thấy thương vợ, biết ơn vợ và càng tin cẩn trao phó mọi việc làm ăn cho vợ. Để mặc vợ chăm sóc tất cả đến không thèm kiểm tra thuốc thang vợ bốc, và lại gần chục tháng vừa qua, cô út Mỹ Hạnh uống đều những thang thuốc như vậy công hiệu thấy rõ. Một hôm nhận được lệnh ông bà cả gọi đến, Triệt Sán ngẩn người khi được thông báo cô út Mỹ Hạnh có thai. Bằng mọi mánh khóe ăn nói quanh co luồn lách rất tinh quái, bằng mọi thủ đoạn đóng kịch diễn tuồng rất danh mãnh, Triệt Sán bày trò trần mạch cho cô út, rồi lý giải đủ điều nghe rất xuôi tai. Tuy nhiên không thể nào qua được ông bà cả, những người hơn Triệt Sán đến mấy cái đầu. Thiệt là, những kẻ gian xảo danh ma luôn là những kẻ xuẩn ngốc. Xuẩn ngốc ở chỗ cứ tưởng người khác trí khôn cũng cạn hẹp như mình. Trước thềm nhà chào ông bà cả để ra về, Triệt Sán thoáng thấy ánh mắt của ông cả nhìn y hơi lạ. Về nhà y gấp rút hỏi lại Sẩm Lìn. Suốt đêm đó và sang ngày hôm sau, hai vợ chồng không tài nào tìm ra, tất nhiên Sẩm Lìn giả vờ cũng không biết nguyên cớ khiến cô út Mỹ Hạnh dính thai. Còn đang rối tung rối bời, lệnh ông cả lại gọi đến nữa. Lại tới cô Tư Mỹ Hồng cũng có thai. Triệt Sán mừng thầm liền nghĩ cách vận dụng kế man thiên quá hải, giấu trời qua biển, tức lấy chuyện cô Tư có bầu để né trách nhiệm y đã để cho cô út dính thai. Nhưng đã nói ông bà cả luôn cao hơn y mấy cái đầu, luôn đi trước y mấy bước. Ông cả chỉ hắng giọng nhẹ một tiếng, cô hầu gái tên Đào từ trong chạy ra bù lu bù loa khóc kể báo tin bị mang bầu với Triệt Sán. Ông cả hỏi Triệt Sán, thầy giải thích sao đây? Triệt Sán tái mặt. Mọi hôm, gương mặt xương xương dài ngoằn và da mặt hơi rỗ của y là nỗi khiếp sợ của nhiều người dân ở vùng này. Bây giờ nó gần giống như nùi rẻ rách. Trong khi bà cả chu chéo thì ông cả im như hồ nước lặng, dáng như suy nghĩ. Hồi lâu, ông cả lên tiếng. Thầy phá tan kế hoạch của gia đình tôi rồi. Thầy thủ tôi giữ ha. Bà cả nhất định làm tới.
Nhưng ông cả giải vây cho Triệt Sán yên ổn ra về với lòng độ lượng cao cả của một con cọp xám, trước khi ăn thịt thì thả con mồi ra giả bộ cho phép tự do, muốn đi đâu thì đi. Sẩm Lìn an ủi và bày kế cho chồng bỏ trốn ngay trong đêm. Sắp xếp hành lý vào một cái tay nải cho Triệt Sán xong, Sẩm Lìn sai một tớ gái đến lấp ló ở hàng lũy khu dinh thự ông bà cả, chờ cơ hội thuận tiện để lén trao cho cô Đào một mảnh giấy nhỏ, bên trong Triệt Sán hẹn nửa đêm hãy đến điểm hẹn cùng với Triệt Sán trốn đi. Từ hôm đó trở đi, người dân vùng này không còn thấy bóng dáng ông thầy Triệt Sán lần nào nữa, trong khi cô hầu gái tên Đào vẫn ở nhà ông bà cả với đứa con trong bụng. Kẻ đồn thế này, người đoán thế khác, chẳng biết đâu là giả đâu là thật. Tiệm thuốc Bắc Thưa người dần rồi từ từ lụi tàn và đóng cửa. Sẩm Lìn cũng biến theo, nhưng trước khi biến theo, mụ Sẩm còn quậy cho tan tành rồi mới chịu rút đi. Ai theo dõi kỹ lưỡng tấn tuồng dài do Đấng Hóa Công dàn dựng, khi màn kịch bắt đầu bước vào giai đoạn cao trào để kết thúc, bỗng dưng nhận thấy có một nhân vật lạ bước vào đại sân khấu. Nhân vật này chưa ai từng nghe nói đến hoặc chẳng ai có thể nghĩ ra. Nhân vật lạ ấy là một người đàn bà. Người đàn bà này lại được đóng một vai khá đặc biệt, gần như người châm ngòi bật lửa cho bừng cháy lên từng đống củi từ lâu đã chất sẵn. Người đàn bà ấy chính là Sẩm Lìn, vợ Triệt Sán. Khi một người đến lúc hết thời, khi số ai đó đã đến hồi mạt vận, thì mọi cơ nguyên lớn nhỏ thúc đẩy nhau, thay phiên nhau, dắt díu nhau mà gây nên cuộc tàn phá lớn nhỏ dồn dập, biến thành cảnh sụp đổ liên hoàn. Sau khi xảy ra 3 vụ chửa hoang cùng lúc ngay trong nhà mình, ông bà cả mất hết bình tĩnh, khiến họ có những nước cờ xử lý sự việc rất thiếu khôn ngoan. Tình hình thế là ngày thêm hỗn loạn. Nước cờ thứ nhất là trừ khử Triệt Sán do nghi ngờ tay thầy thuốc Bắc này trở mặt âm mưu phá hỏng kế hoạch bắt các cha phó về ở rể nhà mình. Nước cờ này tai hại ở chỗ tự biến mình thành gió để Sẩm Lìn bẻ măng, tức vô tình biến mình trở thành tay đao phủ cho Sẩm Lìn thực hiện việc tống khứ ông chồng, vừa để trừng phạt vừa để chiếm đoạt tài sản. Tai hại của nước cờ này còn là mở cửa chuồng thả ra thêm một con thú còn độc dữ hơn Triệt Sán gấp nhiều lần, để nó xông ra hoành hành chính người thả là ông bà cả. Bởi sau khi Triệt Sán bị loại, mối căm ghét đã sẵn, nay tăng thêm, trút lên cả nhà ông bà cả bằng cách Sẩm Lìn ra tay quấy nhiễu hãm hại cho kỳ tan kỳ nát cả nhà ông bà cả. Từ nay khán giả của tấn tuồng đại bi hùng kịch sẽ thấy mọi việc đều có bàn tay của Sẩm Lìn giấu mặt cực khéo, cực thâm, cực độc nhúng vào. Người đàn bà Trạc 40 tuổi này thua Triệt Sán hơn 10 tuổi, chẳng đẹp gì cho cam, lại cũng không có chi đặc biệt ngoài đôi mắt lé duyên và giọng nói khá có uy. Thế mới chẳng ai thèm để ý, chẳng để ý hèn chi bỏ qua luôn. Không ai chịu thắc mắc tự hỏi tại sao đàn bà xoàng xĩnh đến thế mà con sói giữ Triệt Sán sợ một phép, mà bất cứ người giúp việc nào cho tiệm thuốc Bắc cũng đều ríu ríu tuân lệnh. Bỏ qua luôn cho đến lúc mọi chuyện ra bao nông nỗi, giật mình kinh hãi thì đã muộn. Người đàn bà ấy đạo diễn luôn cả vở kịch cô Tư Mỹ Hồng đang đóng cặp với cha phó. Phải không? Phải. Trở lại với cô Tư Mỹ Hồng. Cô Tư Mỹ Hồng giở chiêu mèo vờn chuột thật dai, khiến cha phó Lê Lâm thân sơ thất sở ngày thêm nung nấu ý chí chiếm cho bằng được bà chị vợ mới thôi. Lẽ tự nhiên đàn ông dục đi trước tình. Vì thiên nhiên luôn phú bẩm cho giống đực là giống bao giờ cũng xung động về tình dục hơn giống cái, để luôn giữ vai trò chủ động trong việc gây dựng và lưu truyền nòi giống. Cho nên trong khi cha phó Lê Lâm, vì đã nếm được trái cấm tình dục với cô út Mỹ Hạnh, người xưa nói tình dục là thứ ăn được nhịn không được, nên càng bị thôi thúc muốn được gần luôn bà chị vợ ngay. Muốn hoa thơm đánh cả cụm, muốn nếm được cô em thòm thèm bà chị. Thì cô Tư vẫn một mực bình thản kiểu con nai vàng, ngơ ngác do chưa biết gì về tính dục nên chưa biết ham muốn. Nhờ vậy, cứ cách vài 3 ngày, cô Tư lại đến thăm bẫy cha phó Lê Lâm một lần. Mỗi lần cô Tư lại khéo léo gợi nơi cha phó một cơn thèm khát mới mãnh liệt hơn.
Khó trách cha phó Lê Lâm. Đến lần nào bà chị vợ cũng đều đến với phong cách một nữ giáo dân ngoan đạo và cực kỳ nết na, tức ăn vận kín đáo, ngôn từ lễ phép, cử chỉ đoan trang, hành vi ý tứ, nét mặt trang nghiêm. Tất cả những thứ đó làm cha phó Lê Lâm muốn điên lên được. Nếu các cô gái non nớt tưởng chỉ có thể quyến rũ đàn ông bằng ăn mặc hở hang, gợi cảm gợi dục nơi đàn ông bằng sự dễ dãi chắc nết, chinh phục đàn ông bằng sự thách thức gợi mời, thì những phụ nữ già dặn khôn ngoan lại tin chắc 100% rằng sự kín đáo, e lệ, cả thẹn giấu bên trong là tính đoan trang. Sự tiết hạnh sẽ là thứ vũ khí cực lợi hại để chinh phục trái tim đàn ông, kể cả sự kính trọng của họ. Thật vậy, phụ nữ già dặn khôn ngoan và sành sỏi biết tạo cho mình sự quyến rũ bằng một sức hút tự bên trong chứ không phải sức hút bên ngoài do hình dong dáng vẻ, nữ sắc hay những yếu tố hời hợt mau phai. Sức hút tự bên trong gây quyến rũ cực mạnh. Vậy hỏi sức hút tự bên trong ấy là gì? Là nữ tính. Càng có nhiều nữ tính, phụ nữ càng có nhiều sức hút. Càng nhiều sức hút càng quyến rũ đàn ông dù ăn mặc kín đáo đến đâu. Nữ tính là sức hút cực mạnh. Đã vậy trong nữ tính lại có một điều hấp dẫn nổi trội, đó là sự khó hiểu đặc trưng phái nữ. Đàn ông bị kích động nhất bởi sự khó hiểu, có những đàn ông còn bị cuốn hút bởi sự hiểm nguy trước mắt, giống như con mèo luôn bị hấp dẫn bởi sự di động. Cô Tư Mỹ Hồng đích thị thật khó hiểu. Mới ngày nào dễ dàng nằm gọn trong lòng cha phó, giờ có vẻ xa lạ, nghiêm nghị. Mới ngày nào yếu đuối nấp tìm sự che chở, giờ đây mạnh mẽ, nghị lực và hững hờ lẫn đôi chút lạnh lùng gần như kênh kiệu. Mới ngày nào nhìn cha phó bằng cặp mắt hàm xúc bao hứa hẹn, nay ra vẻ thánh thiện, nết na và bất cần. Cha phó chẳng còn biết đường nào mà lần, mà hiểu ra làm sao. Chính những sự suy đoán, nghĩ ngợi, giả định, thắc mắc, mãi hoài diễn ra trong tâm trí lại chính là những gắn kết cha phó gần gũi thêm trong tư tưởng với bà chị vợ mỹ miều mà trời ơi đất hỡi này. Một buổi sáng sau lễ Misa hàng ngày, trời còn mờ tối, cha phó Lê Lâm nghe tiếng gõ cửa phòng mình. Cửa mở. Cô Tư Mỹ Hồng với gương mặt rực rỡ như vầng dương xuất hiện ở khung cửa. Cha phó không thể dằn lòng được nữa, nhìn sững khoảng 10 giây liền ôm chầm lấy cô Tư siết mạnh vào lòng. Cô Tư vùng vẫy kịch liệt, tất cả, kể cả sự vùng vẫy kịch liệt cũng đều nhất nằm cả trong kịch bản của cô Tư. Cô Tư càng dãy để thoát ra khỏi vòng tay như gọng kềm của cha phó. Cha phó càng ôm chặt. Dáng người cha phó với chiều cao khá lý tưởng nên không dễ gì cô Tư có thể thoát ra được. Chẳng những không vuột thoát, cô Tư còn bị cha phó tìm cách hôn lên mặt. Tất cả những giằng co, níu kéo mạnh mẽ đối với cha phó là thật, đối với cô Tư là giả bộ của cả hai bên, làm cho các hàng nút bóp yếu ớt trên chiếc áo dài mỏng tanh của cô Tư sút ra hết một loạt cũng có trong kịch bản hẳn hoi. Mà khi chiếc áo dài bị sứt hết nút, đồng nghĩa với việc phơi bày cả phía trước thân thể cô Tư ra trần trụi. Đến đây thì cha phó khác nào con mèo nghe mùi mỡ, không gì còn có thể ngăn lại được cơn thèm muốn nữa rồi. Khi cha phó tìm được môi của cô Tư là lúc sức giằng co giãy giụa của cô Tư yếu dần vì thân gái mong manh yếu đuối. Cô Tư cố mím chặt đôi môi mọng thắm, vừa lắc lịa cái đầu né tránh nụ hôn. Càng tạo thêm sự kích động cha phó mạnh hơn lên, cô Tư yếu dần, đành chịu buông xuôi một nước. Tất cả đều nằm trong dự kiến. Tuy cô Tư tính toán như thần, mọi chi tiết xảy ra đều đúng với dự kiến. Nhưng có một chi tiết không thể dự đoán nổi, đó là khi hai làn môi gắn chặt vào nhau, cô Tư bỗng hoàn toàn không còn biết gì nữa, không còn làm chủ được mình nữa. Lúc này cô chỉ còn một cảm giác bồng bềnh bay bổng trên 9 tầng mây. Và thế là sự việc trôi đến đâu. Cô Tư không biết rõ mình làm gì và ra sao nữa. Khi tỉnh giấc men say, cô Tư thấy trên người mình không còn một mảnh vải che thân và cùng nằm trên giường với cha phó Lê Lâm. Cô Tư khóc nức nở,
Có trong kịch bản vì lúc này cô đã tỉnh giấc, cha Phó ôm bà chị vợ vào lòng và ru bằng những lời tình nồng ngọt ngào thấm đẫm. Cô Tư im lặng một lúc rồi trở lại trạng thái ương ngạnh. Khi thì hối hận việc mình đã làm, lúc lại oán trách cha Phó vân vân, rồi ra về trong sự trang nghiêm xa cách. Những ai thắc mắc tại sao cô Tư Mỹ Hồng, một cô gái mới ngoài 20 tuổi, lại có thể tinh khôn già dặn đến thế. Từ việc giăng bẫy, cho đến đốn ngã dễ dàng một người đàn ông đang mặn nồng hạnh phúc với mối tình đầu. Lại còn có thể nghĩ ra nhiều chiêu độc mưu sâu, gây nhiều chuyện tinh quái sau này. Thì chắc hẳn bây giờ đã hiểu ra rằng tất cả đều do một tay Sẩm Lìn dàn dựng mọi chuyện cách thâm hiểm và tinh vi. Khác nào một tay mưu sĩ thượng thặng, một bậc quân sư kỳ bác bày biện từng thế trận hiểm hóc trên một bàn cờ đại cuộc về chính sự vậy. Từ lâu Sẩm Lìn có mối thâm thù nhất là với riêng ông cả. Mặc dù chồng Triệt Sán, là thủ hạ thân tín thường xuyên tới lui với ông cả, nhưng không sao quên nổi uất hận đối với gia đình nhà giàu thế lực bao trùm này. Vì thế dắp tâm phải hãm hại cho tan tành gia tộc họ Kiều này mới hả dạ, cọp giả thưởng bắt nai tơ. Sẩm Lìn tìm đủ mọi cách để lần lượt làm quen với các cô con gái của ông bà cả, để từ đó lái từng tiểu thơ đi theo sự sắp xếp của một cách âm thầm và khéo léo. Sẩm Lìn dùng con cái đánh bằng sập, phá kỳ tan cha mẹ chúng là ông bà cả. Xưa nay ông bà ta có câu cha làm thầy con đốt sách, nghĩa là con cái vào thời điểm nào đó cứ vô cớ muốn đối kháng lại với cha mẹ, nhất là những bậc cha mẹ thành danh đạt phận, thỏa trí toại tài hay lắm của nhiều tiền. Muốn làm ngược với cha mẹ cũng có thể do tính khí muốn chứng tỏ tài năng, xác lập vị trí, khẳng định bản thân, cho đến ngông nghênh kiêu cuồng ỷ lại mà thành đứa con phá gia chi tử thì cũng thế. Vì vậy con cái luôn là điểm yếu của cha mẹ. Sẩm Lìn biết nắm lấy huyệt đạo hiểm yếu ấy mà vận dụng cho đến thành công mới thôi. Khởi đầu Sẩm Lìn tìm mọi cách tiếp cận dần với từng cô tiểu thơ. Tiếp cận được rồi thì kết thân được rồi thì nay đề nghị, mai góp ý, mốt dẫn giải. Dần dần tìm cách rót mật vào tai họ, bắt mạch xem từng cô gái họ Kiều nghĩ gì thì A Tòng đứng về phe họ, làm đồng minh và tận tình tiếp sức với họ. 5 tuổi mới lớn, bồng bột và non dại đã sẵn. Các cô tiểu thơ yêu thích và tin cậy ngay thím Tám. Thím Tám là một danh xưng nữa của Sẩm Lìn. Tối đa, bỏ ngoài tai nhiều lời nói của cha mẹ và còn luôn giấu giếm cha mẹ mọi suy nghĩ và hành vi của mình. Theo đà đó, cô Tư Mỹ Hồng sau khi qua lại với cha Phó dần quen hơi bén mùi nên vài hôm lại đến với cha Phó một lần. Từ đó mà lòng trí trở nên hồ đồ, tim óc trở nên đảo điên mê muội đi dần đến quyết tâm phải giành giật bằng được cha Phó khỏi tay em út của mình. Sẩm Lìn là đàn bà đã hiểu hết đàn ông, nên tường tận chỉ dẫn cô Tư từng chân tơ kẽ tóc, từng mánh khóe tân kỳ làm đàn ông si mê đến không tìm ra lối thoát. Những mánh khóe mà đã dùng để trói chặt cáo già Trệt Sán quỵ lụy cho đến chết cũng chưa hay. Sẩm Lìn rất thỏa thuê khi thấy hai chị em cô Tư Mỹ Hồng và cô út Mỹ Hạnh cùng yêu say đắm và cùng hiến thân cho một người đàn ông. Người đàn ông đó lại là một người tu hiền lành, tha hồ cho dùng vào đủ mọi mưu ma trước quỷ sắp tới để ám hai cả ba, cha Phó và hai chị em, làm bàn đạp tiến đánh cho kỳ tan kỳ tác mà triệt diệt và xóa sổ hẳn gia tộc họ Kiều cho khuất mắt. Đến đây ai cũng có thể cảm nhận có một sợi dây luồn sâu xỏ chuỗi mọi sự kiện đang và sắp diễn ra. Chỉ còn bình tĩnh và kiên nhẫn đón xem từng tình tiết sẽ dần đến đoạn kết mà thôi. Nhắc lại cũng không thừa, 5 chị em tiểu thơ con ông bà cả là cô 2 Kiều Mỹ Hương, cô 3 Kiều Mỹ Hảo, cô 4 Kiều Mỹ Hồng, cô 5 Kiều Mỹ Hà và cô 6 còn gọi là cô út Kiều Mỹ Hạnh. Lâu nay nói nhiều về cô Tư Mỹ Hồng và cô út Mỹ Hạnh với mối xung đột đang bắt đầu diễn ra vô cùng gay cấn. Tự cổ chí kim hầu như mọi xung đột lớn nhỏ giữa loài người với nhau, từ ẩu đả ít người cho đến binh biến, giặc giã, chiến tranh giữa các dân tộc hay các quốc gia, đều xuất phát từ động lực tà tâm ác ý. Tà tâm ác ý có thể do cái đầu tham chiếm quyền lực,
Tà tâm ác ý có thể do cái bụng tham ăn lộc thực, lợi ích, của cải, đất đai, tài nguyên, lãnh thổ. Mối xung đột giữa Mỹ Hồng và Mỹ Hạnh do tà tâm ác ý không xuất phát từ một trong hai mối ấy, mà từ con tim tức tình yêu. Lại là tình yêu xác thịt giữa nam và nữ. Tà tâm ác ý do cái đầu hay do cái bụng coi vậy mà ít quyết liệt, ít bạo tàn và dễ giải quyết dứt điểm. Còn tà tâm ác ý do con tim mà động lực là tình yêu xác thịt giữa nam và nữ luôn rất quyết liệt, rất bạo tàn và có tính một mất một còn độc vong độc thọ. Ở mối xung đột loại này đừng hòng còn tình máu mủ ruột thịt, đừng mong còn nhân tính, nói chi nhân nghĩa nhân tình hay lý lẽ. Và đây là trọng kinh yếu huyệt cho Sẩm Lìn tha hồ khai thác. Cứ tạm để đó chuyện hai chị em cô Tư và cô Út. Hãy xem sơ chuyện ba chị em còn lại để biết Sẩm Lìn đã nhúng tay vào để làm gì với họ hòng phá cho tan nát. Đánh bằng sập cả gia đình ông bà cả qua quỷ kế đốt xương cừu nấu thịt cừu tức dùng con cái hãm hại cha mẹ. Sách phần rộng nghĩa xưa có câu nói rất đúng. Cây cao thì gió càng lay, càng cao danh vọng càng đầy gian nan. Câu này hàm nghĩa những ai quyền cao chức trọng hoặc sang giàu trỗi vượt. Giống như những loài cây cao ngất đứng giữa trời, thế trỗi vượt lên giữa mọi loài cây khác sẽ rất dễ để thu hút và hứng chịu mọi sấm động sét đánh, mọi cơn gió táp mưa xa, phong ba bão tố. Từ mọi hướng của sự chú ý, tị nạnh, đổ trách nhiệm, sự xa cách, lòng ganh ghét và mọi sự gây khó rất vô lý. Tất cả những gì vừa kể mới chỉ là nỗi gian nan thứ nhất. Nỗi gian nan kế tiếp là những người cao danh vọng rất dễ tự hào sinh tự kiêu. Sinh sẩy miệng sẩy chân, lại còn rất dễ sa đà trong hoang phí, rất dễ đạp bẫy, dễ vấp ngã. Nỗi gian nan thứ nữa là rất dễ bất công, thiên vị, tham nhũng, bức hại, hiếp đáp, mưu mô. Có câu, bất độc bất anh hùng đến cả giết người dưới mọi hình thức, nhiều khi chỉ qua một cái gật đầu nhẹ nhẹ kín đáo, một khẩu lệnh ngắn ngủi, một cái phất tay khó thấy, một chữ ký giản đơn. Lại giết chết hàng vạn sinh linh, lại còn rất khó biết giới hạn nào để dừng lại sự nghiêm khắc mà không bất công, phép tắc mà không độc tài, nghiêm nghị mà không bức bách, công ích mà không phải là ý riêng. Từ đó rất khó giữ lòng bác ái, nhân hậu. Một nỗi gian nan nữa là khó còn được nghe giảng dạy, lời khuyên, cảnh báo, nhắc nhở, những góp ý chân thật chí tình. Nói tóm, thế gian không có kỷ luật nào riêng cho lãnh tụ, không có phép tắc nào riêng cho danh tướng, không có cương giới nào riêng cho vua chúa. Thế là vô cương, thế là gian nan lắm nỗi. Cuộc sống của những người quyền thế và kẻ giàu sang lúc nào cũng đầy tràn ánh sáng của vinh quang, của công khai, của tiếng ồn đám đông quần chúng, luôn ở ngoài sáng cho nên luôn phải hóa trang dù không muốn, đóng kịch, đeo mặt nạ mà không hay. Cũng không thể quên nguyên tắc quyền cao chức trọng hẳn chỉ có một thời, vì quan nhất thời, dân vạn đại nghĩa là làm vua làm quan bất quá chỉ một thời kỳ nào đó thôi, còn làm dân thì vững bền muôn thuở. Dân gian dùng kiểu nói lái nghe tuy thô thiển nhưng nghĩ khá thâm thúy, tiền lính thì tính liền, tiền làng thì tàn liền, tiền quan thì tan quyền, nói về người ở vị trí cao. Còn ruộng thì nương, dãy thì bái, nói về dân dã. Ông bà cả bị Sẩm Lìn, nếu vô cớ, tấn công cách điên cuồng cũng còn bởi cái lẽ trời nghiêng bên phía yếu hèn. Trong số Ngũ Long công chúa, cô Hai Mỹ Hương là cô gái ít thông minh, kém linh lợi và kém sắc sảo nhất. Cô Hai cũng sở hữu một nhan sắc kiều diễm đáng cho nhiều cô gái khác trong vùng phải thèm thuồng. Nhưng mỗi lần đứng cạnh các em, cô Hai có phần bị lép vế. Tuy vậy, đối với ông bà cả, trong số các con, cô con gái đầu lòng này đáng tin cậy nhất vì biết răm rắp vâng lời cha mẹ. Đó là lý do khiến cô Hai được cha mẹ giao chọn quyền trên tổng số 30 đến 40, có lúc còn lên đến 100. Gia nhân lớn nhỏ là những người nghèo thuộc hạng tứ cố vô thân, không rõ tung tích xin vào ở bán thân thí mạng để kiếm cơm độ nhật. Thế là cô Hai nắm toàn quyền sinh sát, từ tuyển mộ, thu nạp, phân công và quản lý phần hồn lẫn phần xác của họ như ngày xưa chủ nhân đối với nô lệ.
Cô hai còn được giao chìa khóa két sắt riêng cho việc sinh hoạt gia đình, tức có quyền quyết định mọi việc chi tiêu trong gia đình. Nói chung cô giữ vai trò gần như một nội tướng gia đình. Sầm Lin biết rất rõ giá trị từ rất lâu, từ khi chưa có manh ý xâm hại ông bà cả. Đã cài ngay nội gián nằm trong số các gia nhân để thỏa tính tò mò và để kết thân với cô hai. Khi đã thật sự thân thiết, thường tặng quà bằng những phẩm vật mua từ Hương Cảng, Hồng Kông, Đài Loan, Mơ Cao, Trung Hoa lục địa. Cô hai lóa mắt vì những món quà đắt tiền và lạ kỳ từ phương xa ấy. Sầm Lin có cả một dòng họ hàng thân thuộc đang ở chợ lớn làm hậu thuẫn từ đó. Nhất cử nhất động của gia đình ông bà cả, Sầm Lin đều nắm rõ như nắm rõ lòng bàn tay mình. Cũng vào lúc chưa dắp tâm mưu hại, Sầm Lin đã khiển được cô hai một số việc nhỏ như cư xử với gia nhân cách này cách nọ, bóc lột sức lao động của họ, sử dụng họ vào những việc xấu, tổ chức nội gián giữa họ để họ chia rẽ lẫn nhau cho mọi việc rối tinh rồi mù lên. Bản chất của kẻ ác nếu không gây ác coi như không thể ở yên. Sầm Lin dần đưa cô hai vào con đường bất nhân vô đạo, làm những chuyện quái ác trên thân xác đám gia nhân. Sau này ai nghe kể lại cũng đều lắc đầu tặc lưỡi thốt lên, đúng là võ tắc thiên tái thế. Vào thời điểm này những đại điền chủ, trọc phú, bá hộ, phú hào, cỡ gộc ở thôn quê người nào cũng có bề bề gia thế, nhà ngang lũy dọc nguy nga, rất ở rộng lớn thênh thang không hề tả xiết, dễ chừng mỗi dinh thự nằm trong những khu đất rộng có đến chục mẫu vuông. Trong mỗi khu dinh thự các chúa đất này thường nuôi rất nhiều gia nhân. Trong số các gia nhân, họ ưu tuyển một số rất ít người sạch sẽ, dễ coi, khéo léo, tốt nết để chuyên giúp việc nhà như nấu nướng, giặt giũ, quét dọn, hầu hạ gia chủ. Số còn lại làm những việc nặng nhọc như việc đồng áng, việc canh cửi, trồng trọt, chăn nuôi, đánh bắt, xây dựng hay canh gác. Đã giàu họ lại giàu thêm lên do khu dinh thự nào cũng tự cung tự cấp tất cả mọi nhu cầu sinh hoạt đời sống, không cần đến chợ búa, hàng quán bên ngoài. Bởi vì cá thì do họ tự nuôi, rau củ quả thì do họ tự trồng, vải vóc tự dệt, thịt tự sản với số lượng lớn và đa dạng, sữa cũng do họ tự cung. Nhất mọi sản vật đều do gia nhân của họ sản xuất và sản xuất rất đa dạng và dồi dào đến nỗi phải đem bán ra bên ngoài. Mỗi năm thu về một số tiền không hề nhỏ, thật là một phần thưởng cho sự biết tận dụng sức người nghèo, biết tổ chức gia nhân thành một xã hội thu nhỏ mà quy mô lớn. Mỗi khi nói với nhau về đám gia nhân, các ông bà chủ đất thường gọi đùa là đám hậu cung, đám con dân, đám dân ngu cù đèn của mình, chuyện hậu cung của mỗi đại điền chủ hay phú gia. Gần giống như chuyện một quốc gia thu nhỏ, kẻ trị vì quốc gia thu nhỏ này khác nào một vị vua hét ra lửa. Vì thế cô hai có quyền hành rất cao. Do đó, khi Sầm Lin nắm được cô hai và xoay được cô chị cả, kể như nắm thóp ông bà cả. Bình thường đã vậy, gặp cơn thù ganh hận ghét đối với ông bà cả dâng cao, Sầm Lin cứ muốn phải triệt hạ ông bà cả cho bằng được. Bày cho cô hai đủ trò khiến đám gia nhân càng ngày càng ấp ủ thêm sự nổi loạn, mục đích gây cho ông bà cả mất bình tĩnh, đầu óc rối ren dẫn đến nhiều toan tính sai lầm trầm trọng. Nếu với cô út Mỹ Hạnh, một cô gái đa tính, yếu đuối và lãng mạn, Sầm Lin không nhúng tay vào thì cô nàng út cũng đã đắm đuối mê mệt, ngụp lặn trong biển tình. Tạm thời cứ để tự nhiên như thế. Nếu với cô Từ Mỹ Hồng, một cô gái mưu mô, lạnh lùng và sắc sảo, Sầm Lin chỉ cần vẽ đường cho hươu chạy là đủ. Nếu với cô Hai Mỹ Hương, một cô gái có óc thủ lãnh và độc dữ, Sầm Lin chỉ cần nghĩ ra kế hoạch nhét vào đầu nàng ta là xong. Thì với cô Ba Mỹ Hảo, một cô gái tính nóng như lửa, có máu me của một tay anh chị, Sầm Lin bèn bày binh bố trận, sắp sẵn bàn cờ thế rồi dùng khích tướng kế để đun sôi đốt nóng. Cô Ba tự khắc sẽ lăn xả nhảy vào. Xưa nay chẳng người chủ mưu khôn ngoan và đa mưu túc kế nào lại chịu lộ diện bao giờ, vì ẩn mặt làm được nhiều hơn. Thật vậy.
Các thủ lãnh trần gian mà còn bị điều khiển theo kiểu giật dây như những con rối nước bởi một động lực giấu mặt ẩn chìm trong bóng tối. Động lực ấy chẳng màng đến chút hiển diện, hiển danh hay hào quang. Sẩm Lìn là một mẫu người chủ mưu giấu mặt. 5 cô con gái của ông bà cả thì ả đã nắm dây cương hết 4, chỉ còn cô gái thứ 5. Cô gái còn lại duy nhất chưa bị Sẩm Lìn dắt dây xỏ mũi đó là cô Năm Mỹ Hà. Tại sao? Có phải vì cô gái này bất tài vô dụng hay quá hiền lành đến nhu nhược như trước đây từng đã bóp nát con tim, nén chặt nỗi đau, rút lui nhường tình yêu cho cô em út? Hay cô gái này không cần cho cái thứ đại của Sẩm Lìn? Không, hoàn toàn không phải như thế mà còn trái ngược hẳn. Do cô Năm Mỹ Hà là một cô gái bản lãnh hơn người, độc đáo trỗi vượt trên 4 chị em còn lại. Cô Năm giống tính nết của cả ông cả lẫn bà cả, từ lâu đã là niềm tự hào và kỳ vọng nhất của ông bà cả trong việc gìn giữ và nối nghiệp. Bản lãnh của cô Năm nằm ở tính tình mạnh mẽ, cương nghị như nam nhi, lại có khả năng nhìn xa trông rộng. Đã như thế, cô gái này luôn nhanh lẹ tổng hợp và hệ thống lại mọi vấn đề, thêm vào đó là mưu trí và tổ chức. Người như vậy thì luôn rất trầm tĩnh, ít nói đến độ như thể khó hiểu. Một mẫu chuyện ngắn nói lên bản lãnh hơn người nơi cô Năm là thiên tư bẩm sinh. Mẫu chuyện này được ông bà cả hào hứng kể đi kể lại hoài khôn biết chán. Khi còn là một cô bé lên 6, một lần cùng cha mẹ đi điền địa, đi thăm tá điền, vừa kiểm tra một lô đất, đến một cái ao lạ. Cây cối tùm mọc quanh bít lối không rõ đâu là bờ. Ông cả loay hoay tìm đường sang bờ bên, trong lúc bà cả la ỏm tỏi gọi tá điền. Một lúc sau nhìn lại cả hai ông bà không ai thấy bóng cô con gái nhỏ đâu. Thất thanh gọi thì ngạc nhiên chưa. Cô bé đã ở bờ bên trả lời bằng một tràng cười như nắc nẻ. Sau đó cô bé quay trở lại dắt đường cho cha mẹ cùng sang. Bằng đủ mọi cách, nhưng Sẩm Lìn tuyệt nhiên không tài nào tiếp cận được với cô Năm Mỹ Hà. Đã vậy còn bị cô Năm nhìn bằng ánh mắt khó hiểu. Sẩm Lìn tức lộn ruột mà chẳng biết làm sao. Như đã nói, những kẻ khổng mưu đại trí thường giấu mình rất kỹ. Sẩm Lìn là kẻ như thế thật. Nhưng giờ đây ả đã kỳ phùng địch thủ, tức đã gặp một đối thủ có khi còn khổng trí đại mưu hơn. Để xem. Tấn tuồng đến đây đã lộ dần các nhân vật chính, phụ và các tình tiết lớn, nhỏ. Gian kế bắt hết các cha phó về làm rể nhà mình, vừa để giải hạn cho 5 cô con gái bị ếm khó kiếm chồng, vừa gây dựng thanh thế và củng cố cơ nghiệp của ông bà cả bị Sẩm Lìn điểm huyệt. Gian kế dùng con cái để phá hại cha mẹ của Sẩm Lìn, vợ Triệt Sán, cũng đã bị Mỹ Hà bắt bài. Trước tình hình Mỹ Hồng và Mỹ Hạnh đều có thai với cùng một người, cả hai đang sắp bước vào một cuộc nội chiến một mất một còn, thì trong dinh cơ của ông bà cả, Mỹ Hương đang giấy động hậu cung khiến tất cả gia nhân như sắp nổi loạn, còn Mỹ Hảo lại đốt lửa trận bên ngoài bằng những mối ân oán giang hồ chằng chịt khó tả. Khi một quốc gia sắp sụp đổ, khi một vương triều sắp cáo chung, vân vân. Mọi cơ sự đều giống như đang có một bàn tay huyền cơ vô hình sắp đặt. Kỳ thực không phải, tất cả đều do nhân quả. Thực vậy, mọi phút giây hiện tại đều là nhân, mọi xảy đến tương lai đều là quả. Dù chỉ nhỏ như một lời nói không công bằng hôm nay, cũng sẽ gặt hái quả xấu vào ngày mai nào đó, đố ai tránh khỏi. Một hôm cô Năm Mỹ Hà ngồi xe ngựa đi ngang, nhìn thấy chiếc xe ngựa riêng của chị hai Mỹ Hương đậu trước nhà Sẩm Lìn. Trong bữa cơm trưa ngay sau đó, khi chỉ còn lại hai chị em, Mỹ Hà hỏi chị hai: cha mẹ đã cấm, sao chị vẫn còn giao du với con mẹ Sẩm? Cô hai Mỹ Hương đáp: chị chỉ hỏi mua ít thuốc cho đám gia nô thôi mà. Mỹ Hà nhìn chị bằng ánh mắt sắc lạnh, nói: em cảnh báo, con mẹ ấy đang làm gì đó với nhà mình, và chị sẽ là người đầu tiên bị con mẹ ấy dùng để báo thù cha mẹ. Cô hai Mỹ Hương buông đũa trợn mắt. Trời, em nói gì ghê vậy Mỹ Hà? Gì mà có báo thù báo oán ở đây? Mỹ Hà nhìn thẳng vào mắt chị,
đanh giọng. Có đó, cha mẹ giết chồng của Sẩm, Sẩm vẫn vui như đi ăn cưới. Chị không thấy lạ hả? Rời bàn ăn vài bước, Mỹ Hà quay trở lại nói thêm. Em cảnh báo thêm, bọn Gia Nô đang lạ lắm. Nếu đã ác thì chị phải ác sao cho có nhơn. Câu này giống câu phải nói dối cho thật, tức nói dối nhưng đóng kịch mình là kẻ rất thành thật, ăn ở bạc ác với dáng vẻ một kẻ có lòng rất thương người. Cô Năm Mỹ Hà ít nói, nhưng khi mở miệng, những lời của cô ngắn gọn và sắc lạnh nghe như những khẩu lệnh chứa đầy uy lực. Trước đó mấy ngày, cô Tư Mỹ Hồng cũng đã bị cô Năm Mỹ Hà xông thẳng vào tận khuê phòng hỏi tội, sao chị làm như vậy với em gái út của mình? Chị nghĩ, cha mẹ có thể cưới một người chồng cho hai con gái sao? Chị đang làm sụp đổ tất cả rồi đó. Cô Tư Mỹ Hồng khóc ròng và lắc đầu nguầy nguậy, sau đó đuổi Mỹ Hà ra khỏi phòng rồi mạnh tay đóng sập cửa lại. Tuy nhiên cho dù cô Năm Mỹ Hà đoán biết nhiều việc và đang khâu đính thành chuỗi mọi suy đoán của mình, nhưng không thể dừng lại một núi đá đang đổ hay dập tắt được đám cháy từ lâu đã ngún, nay bắt đầu phực lên và bùng cháy. Cô Năm Mỹ Hà trong một lần dò xét ông cả, cha mình bằng một câu hỏi ngắn. Cha rũ sổ, giết chú Tám triệt sán mà vợ chú ấy không nói gì sao? Nhìn sừng con gái, ông cả kinh ngạc vì không thể ngờ chuyện kín như bưng ấy mà cô con gái vẫn biết được. Im lặng một lúc ông hỏi. Chuyện của cha mẹ, con tìm hiểu làm gì? Cô Năm Mỹ Hà không đơn giản trả lời. Con cái không tìm hiểu để giúp đỡ cha mẹ một tay, để làm đồng minh của cha mẹ, để đứng về phía cha mẹ, thì đáng gọi là con cái sao? Câu nói thấm đẫm ân tình nhưng đồng thời cũng ẩn giấu bên trong một khí phách ngang tàng. Ấy của cô con gái làm ông cả quá đỗi hài lòng. Ông nghĩ đúng là hổ phụ sinh hổ tử rồi. Cọp cha sinh cọp con, chỉ một câu nói ngắn gọn, cô con gái đã có thể bày tỏ hết tấm lòng hiếu đễ, trung trinh, sự tinh khôn đáng mặt kẻ nối dõi tông đường mà ông hằng mong mỏi. Ông cả liền quyết định nói hết cho con gái Mỹ Hà nghe tất cả những gì mình đã làm trong quá khứ gần đây và hiện tại đang toan tính điều gì. Đặc biệt kế hoạch bắt hết các cha phó làm rể, chuyện Trệt Sán và Sẩm Lìn. Ông không quên kể luôn chuyện giao ước làm ăn mà ông đã ký kết với dòng họ của Sẩm Lìn ở chợ lớn. Giao ước mà nhờ nó, của cải, sự nghiệp, địa vị và thanh thế của ông tiến nhanh, tiến xa, bành trướng không thể tả. Nhưng rồi, cũng bởi chính ông đã già dái non hột khi bỗng nhiên ma đưa lối, quỷ đưa đường thế nào. Lại nghe theo lời của Trệt Sán, lỡ dại bí mật âm mưu bắt tay thêm với người của hội Tam Hoàng ở Hồng Kông vừa đổ bộ vào Việt Nam với mục đích bảo vệ ngai vàng của ông cho khỏi dòng họ Sẩm Lìn ở chợ lớn đang bắt đầu có dấu hiệu trở mặt uy hiếp để đòi thêm lợi tức trên điền sản của ông. Nhưng cũng vừa để tiến xa hơn nữa để làm ông trùm trong giới địa chủ miền Tây. Nói đến đây ông cả lắc đầu chán nản. Nhưng cũng chính Trệt Sán không thể có ai khác ngoài y làm lộ tẩy mọi ý đồ của ông cho Sẩm Lìn, khiến ả biết được mật ước giữa ông và hội Tam Hoàng Hồng Kông. Vậy là coi như ông đã làm một việc rất mất lòng với dòng họ Sẩm Lìn ở chợ lớn, khi hai cô con gái Mỹ Hồng, Mỹ Hạnh và cô tớ gái tên Đào đồng loạt mang bầu. Ông liền mượn ngay cớ đó để trừ khử Trệt Sán hòng diệt khẩu. Sự nóng nảy ấy làm ông mắc hết sai lầm này đến sai lầm khác khiến tình thế hiện đang không còn có thể kiểm soát được nữa. Ông cả cho con gái biết thêm. Dù ông đoán biết Sẩm Lìn đang ra tay âm mưu phá hại gia đình mình, nhiều lần ông cũng đã định trừ khử Sẩm Lìn, nhưng ông không dám động thủ vì hiện đang có dấu hiệu hội Tam Hoàng cũng bỏ rơi ông. Chỉ cần nghe bấy nhiêu, cô Năm có thể hiểu hết mọi vấn đề, càng hiểu càng thấy cha mẹ đi những nước cờ ngày càng sai lầm. Sai lầm đến tai hại. Nhìn cha, gương mặt bệu ra và trắng bệch với nhiều nếp gấp. Cô hiểu ở cha không còn một dấu hiệu nào cho sự minh mẫn nữa. Cô Năm lại càng hiểu thêm Sẩm Lìn là ai.
Sức mạnh của bà thím ấy có sự hậu thuẫn cỡ nào và đoán biết hiện bà thím đang muốn gì. Cũng đúng. Ông cả có chằn tinh gấu ngựa đến đâu cũng không thể bền bỉ với thời gian mãi được khi tuổi già sức yếu ngày một chồng chất. Càng đúng hơn, ông hiện không còn đủ độ tinh danh, sự táo tợn và sự dũng mãnh như thuở nào, đã vậy còn sai phạm nhiều điều không thể cứu gỡ. Khiến ông càng cảm thấy mình hết thời, những muốn trối chăn lại cho con. Đến nước này ông không còn e sợ con gái chê cười mình yếu lòng nên kể thêm, trút sạch nhiều chuyện cũ xưa. Giống như ông đang xưng thú ra hết quá khứ vậy. Không thể không tin tất cả những gì ông cả nói với con gái như xưng như thú, đã khiến con gái, cô Năm Mỹ Hà đi từ ngạc nhiên này đến sửng sốt khác. Trước mắt cô Năm, hiện tình gia đình rất rối rắm, nan giải và có nguy hiểm sụp đổ tan tành. Thấy cha ngày càng lâm vào thế rối ren, tinh thần cha ngày càng sa sút, tính toán việc gì cũng chậm chạp và lộ ra nhiều điểm sơ hở. Bên cạnh cha, bà cả mẹ của cô Năm đã chẳng giúp được gì cho cha, mà còn làm cho cha thêm rối tinh rối mù bởi cái tật hay la ó ầm ĩ, nói nhiều lại còn nói quảng nói xiên, xúi bẩy bậy bạ, hoặc thường nóng giận lên thì đập vỡ đồ đạc. Tệ nhất là tật xé quần xé áo đang mặc trên người mỗi khi giận ai mà không làm gì được họ. Lòng cô Năm bất giác tự nhủ, có lẽ nay đã đến lúc cô phải lãnh lấy trách nhiệm thay thế cha mẹ gánh vác gia đình, điều hành, quán xuyến, lèo lái con thuyền gia đình và nhất là cấp thời phải giải quyết ngay tất cả mọi chuyện lớn nhỏ, cả mọi việc khó khăn, mọi nỗi gian nan nguy hiểm. Mặc cho 4 chị em gái còn lại đang ngồi trên đống lửa mà vẫn cứ hồn nhiên, vô lò, lại còn ung dung với những suy nghĩ, toan tính và hành tung nông nổi cho lợi ích và vui thú riêng tư của mỗi người. Khi cô Năm Mỹ Hà chưa kịp bắt tay làm gì thì Mỹ Hạnh đột ngột đổ bệnh, những cơn đau bụng uằn oại dữ dội rất đáng ngờ. Các cơn đau cách nhau xa, giờ lại rút ngắn thời gian ngày càng gần lại hơn, đồng thời tăng dần độ đau đớn nhiều hơn. Nhiều lương y được mời đến, thuốc thang ảo ạt sắc, nấu, lớp thì uống lớp thì đổ bỏ, gia nhân chạy tới chạy lui tấp nập. Nhưng các thầy thuốc, lương y, ông nào cũng ngơ ngáo, lắp bắp, đoán giả đoán non căn bệnh, cách chữa trị này nọ để rồi sau đó nhanh chóng tìm đường tháo lui để lại những lời nói mập mờ khó hiểu. Rạng sáng ngày thứ 3 kể từ lúc đổ bệnh, Mỹ Hạnh đột ngột lăn lộn, giãy giụa rất mạnh một lúc thì trợn trừng tắt thở trên vũng máu tươi ngập ngụa. Nhanh như chớp, trong đầu cô Năm Mỹ Hà xác định phương hướng cần phải điều tra. Sau một lô những câu hỏi gài bẫy được dương ra, cô Năm Mỹ Hà đã buộc được chị gái mình là cô Tư Mỹ Hồng phải cúi đầu thú nhận mình là thủ phạm giết chết em gái út Kiều Mỹ Hạnh để một mình chiếm trọn cha phó Lê Lâm. Tuy vậy, cô Năm Mỹ Hà vẫn luôn khéo léo. Khéo léo đến nỗi lúc nào cũng khiến cho chị Mỹ Hồng tin tưởng tuyệt đối mà trút cạn mọi nỗi lòng từ đầu đến cuối, bắt đầu từ khi cô Tư có cảm tình với cha phó Lê Lâm. Tâm sự với Sẩm Lìn, được Sẩm Lìn mách từng mưu nhỏ kế to. Khi biết DUEC Mỹ Hạnh đi lại với cha phó Lê Lâm, Mỹ Hồng ganh tức ra sao? Với sự tham vấn của Sẩm Lìn, Mỹ Hồng chiếm được cha phó, và tiến xa hơn là giành hẳn cha phó về tay mình bằng mọi cách. Khi thấy Mỹ Hạnh có thai, Mỹ Hồng cũng cố làm cho mình có thai với sự chỉ dẫn đầy kinh nghiệm của Sẩm Lìn. Rồi Sẩm Lìn nhen nhúm dần cho Mỹ Hồng trong đầu nuôi ý tưởng phải phá cái thai trong bụng Mỹ Hạnh như thế nào. Sau khi thuyết phục được Mỹ Hạnh đồng ý phá thai, Mỹ Hồng mang thang thuốc Sẩm Lìn trao, đem về sắc cho Mỹ Hạnh uống, và kết quả là em gái mình chết cách đau đớn và tức tưởi. Mỹ Hà hỏi trận, tại sao con mẹ ấy không bỏ độc dược luôn vào thang thuốc chung với các dược chất ngừa thai, mà lại phải trao riêng để chị tự tay bỏ thuốc độc vào siêu, nồi, thuốc giết chết em gái mình. Mỹ Hồng ấp úng không sao trả lời được. Mỹ Hà kết luận, tay chị đã nhúng chàm, chi rơi vào bẫy của con mẹ phù thủy ấy rồi. Mỹ Hồng ngơ ngác không hiểu nổi câu nói ấy của em gái Mỹ Hà. Cô Năm nhìn chị vừa giận vừa thương,
Một lúc lâu sau mới ngỏ được lời khuyên như ra lệnh. Bây giờ thì hãy ở yên, đừng làm gì bậy bạ nữa. Sau khi thú nhận hết mọi chuyện với Mỹ Hà, Mỹ Hồng đóng cửa phòng lại và không xuất hiện nữa, kể cả lúc đưa tang em gái út Mỹ Hạnh. Sau đám tang vài ba ngày, lúc ông bà cả và mọi người còn chưa hết bàng hoàng về cái chết của tiểu thơ Mỹ Hạnh, một buổi sáng thức dậy, những người giúp việc phát hiện xác cô Tư Mỹ Hồng treo trên cành cây me chua cổ thụ gần bờ hồ sau nhà. Cô thắt cổ tự vẫn giữa đêm nên xác đã lạnh ngắt. Trong bức thư tuyệt mệnh để lại, cô Tư Mỹ Hồng thú nhận đã quyến rũ cha Phó Lê Lâm, chiếm đoạt người tình của em gái, hành hạ em gái bằng bao nhiêu thủ đoạn tinh vi và tàn ác, rồi giết chết em gái bằng cách bỏ vào niêu sắc thuốc ngừa thai chất cực độc, với ý đồ giành giật người tình cho riêng mình. Mỹ Hà lắc đầu thở dài. Con mẹ này cực thâm cực độc, giết 2 mạng người mà không động đến móng tay. Sau 2 cái chết dữ, đột ngột và đau thương của các con, bà cả có dấu hiệu bị bệnh tâm thần qua những cơn xé quần xé áo liên tục. Phần ông cả, sự già nua và suy sụp hiện rõ trên khuôn mặt đờ đẫn. Ông im lặng không buồn không vui, không nói, và thật khác với hình ảnh một ông cả oai vệ như con sư tử ngày nào. Không còn nữa những cơn thịnh nộ sấm sét làm gia nhân chết điếng. Trong lúc đó cô Hai Mỹ Hương ủ rột như tàu lá chuối khô, hễ trỗi dậy được thì chỉ để hành hạ tàn bạo thêm với người ăn kẻ ở để trút giận. Cô Ba Mỹ Hảo nốc rượu như một tay bộng nhậu thứ thiệt, sáng sớm đã say cho đến chiều tối. Nói chung dinh thự ông bà cả giờ như một đám tang kéo dài. Giữa cảnh thê lương, trong cơn sống dở chết dở ấy chỉ còn duy một mình cô Năm Mỹ Hà đứng thẳng như thân cây trơ trọi chống chọi với bão giông. Thực vậy, dù thuộc phận liễu yếu đào tơ nhưng bản chất cương nghị sắt thép, thừa hưởng từ cha, nơi cô khiến cô giống như một người đàn ông đầy bản lãnh luôn khôn ngoan, nhìn xa trông rộng, đầy dũng khí, nhất là cái chí báo thù khiến cô lạnh lùng và chai đá. Chính vì lẽ đó, cô Năm nhìn rõ cục diện lẫn toàn diện của hoàn cảnh rồi tự biết mình phải làm gì. Chẳng ai bảo ai giao, giờ đây cô là chỗ dựa cho mọi người trong nhà. Việc cô Năm thấy phải làm ngay lúc này là bảo vệ 2 người chị, Mỹ Hương và Mỹ Hảo. Đồng thời, đã xác định được một cách chắc chắn thủ phạm giấu mặt rất nguy hiểm chính là Sẩm Lìn, bằng mọi cách phải dừng tay người đàn bà này lại ngay. Tuy nhiên, Mỹ Hà không dám coi thường, mà nhạy bén đánh giá Sẩm Lìn là một người phụ nữ đáng nể và dễ sợ. Vì cái cách giết người không thấy máu như người đời thường nói, sát nhân bất kiến huyết phi anh hùng, nghĩa là giết người sao cho không thấy máu đổ. Nếu thấy máu đổ thì không phải anh hùng, thì đúng là một giang hồ hạng nặng. Để đối phó với loại người này không đơn giản, phải dĩ độc trị độc, tức dùng giang hồ trị giang hồ. Mới xong. Dưới đây xin chỉ lướt qua những nét chính, không đi sâu vào chi tiết những động thái của cô gái gan trời này. Dùng chính giang hồ để diệt giang hồ. Muốn dùng giang hồ để diệt giang hồ tương đương với kế tá đao sát nhân, mượn đao để giết người, trong tam thập lục kế, 36 kế. Cô Năm phải bước vào giới giang hồ thứ dữ, hay gọi là thế giới ngầm của bọn đầu trâu mặt ngựa. Để vào thế giới ngầm ấy, bước đi đầu tiên của Mỹ Hà thông qua cha, ông cả, bắt liên lạc với người của hội Tam Hoàng gốc Hồng Kông đang có mặt tại Việt Nam. Nhưng người của hội này cho biết trừ khử Sẩm Lìn không khó, khó là có cả một dòng họ ở Chợ Lớn. Hội Tam Hoàng lại thấy không cần thiết phải làm mất lòng, nếu làm mất lòng họ e rằng có hại cho công việc làm ăn còn rất mới mẻ của hội ở Việt Nam. Có nghĩa cuộc thương thuyết không thành, cô Năm không chịu đi không về rồi. Với ý chí cương quyết, sau nhiều lần thương thuyết với số tiền trả công rất lớn, hội Tam Hoàng gật đầu. Thế là từ nay, mọi bước đi tiếp theo của cô Năm đều có một thế lực đen, rất đen, ngấm ngầm hậu thuẫn. Bước kế tiếp cô Năm Mỹ Hà giả bộ đến Chợ Lớn thăm dòng họ Sẩm Lìn với mục đích trấn an về mối giao hảo lâu năm. Cô Năm khéo léo tặng họ một số quà cáp rất giá trị. Nói là vậy, kỳ thực bên trong,
Cô Năm muốn xem xét thực lực và dò xem thái độ của họ đối với Sẩm Lìn ra sao, qua đó biết được Sẩm Lìn đang làm gì, làm đến đâu và với mục đích gì. Sau khi đạt được mục đích, trở về lại nhà, cô Năm lần lượt tiếp xúc với hầu hết các tay chân, thủ hạ, thân tín của ông bà cả, rồi thông qua họ, làm quen với hầu hết các đầu đảng của bọn du côn du đãng miệt vườn để công khai xác định vai trò thủ lãnh kế thừa từ ông cả, đồng thời làm mới lại các cam kết cũ do ông cả xây đắp. Một bước đi nữa tuy quan trọng nhưng cô Năm để vào lúc cuối cùng của kế hoạch mới thực hiện. Nghĩa là sau khi đã biết chắc những bước trước đều đã thuận lợi, đó là đối nhân xử thế với chính quyền sở tại của nhà nước bảo hộ lúc bấy giờ. Sở dĩ để cuối cùng mới thực hiện vì chuyện đối nhân xử thế với chính quyền sở tại đã được ông bà cả tạo tiền đồ kiên cố và có tính hệ thống, không thể nhanh chóng mất đi được. Cho nên cô Năm để sau cùng, có điều cô Năm đối nhân xử thế bằng cách rất riêng. Cách này dựa vào sắc đẹp sẵn có, sự duyên dáng và cách ăn nói khéo léo. Cô Năm mua được cảm tình của hết mọi cấp bậc. Người ta nói giảo thố tam quật, thỏ khôn ba hang, hàm ý với ba hang. Con thỏ tinh khôn bị truy đuổi hang này sẽ vụt thoát bằng hang khác, không để dễ bị tóm. Cô Năm đúng là thỏ khôn. Hơn thế nữa, cô Năm biết lúc này cần phải biết bỏ cái gì để giữ được cái gì. Cô vung tiền bạc, châu báu, kể cả điền thổ, ruộng đất, một cách rất hào phóng mà nếu là ông cả, sẽ không có điều đó. Đó là những bước đi rất khôn ngoan. Sự khôn ngoan ấy được di truyền từ người cha một thời khét tiếng tinh khôn. Khôn ngoan của cô Năm là biết mua được hậu thuẫn nhiều phía. Đó còn là động thái đả thảo kinh xà, đập cỏ cho rắn sợ. Rắn ở đây là Sẩm Lìn. Thật vậy, bên kia, Sẩm Lìn đang bắt đầu chột dạ. Từ chỗ chột dạ có những suy nghĩ và toan tính tự lộ diện chính mình, dẫn đến những sơ hở chết người. Trong khi cô Năm vừa dò dẫm, vừa bước từng bước đi hết sức thận trọng và vững chắc để thâu tóm mọi sức mạnh về tay mình, giúp ngăn chặn mọi hiểm họa cho gia đình, mà còn để làm lộ diện kẻ thù giấu mặt để dễ tiêu diệt, thì ông cả đóng vai trò một cố vấn. Lẽ ra ông không đột ngột xuống sức nhanh như vậy, nhưng vì vừa quá đau buồn, vừa chợt nhận ra có người xứng đáng thay thế mình, ông bỗng suy sụp hẳn. Vì thế ông trao hết cho con gái để con gái thay ông, nhưng cũng rất có thể, sau hai cái chết rùng rợn của hai cô con gái trong bối cảnh tình thù chị đan tâm giết em, vợ thì bị tâm thần. Ông cả bắt đầu cảm thấy sự báo oán cho những gì ông đã làm trong quá khứ giấy máu đang đến. Khi bạo chúa, kẻ độc ác bạo tàn, biết sợ báo oán, thì không còn có thể tránh khỏi báo oán được nữa. Trong giao tế, có những mối tiếp xúc trong đó hai bên đều công khai, thẳng thắn và chân thật. Có những mối tiếp xúc trong đó chỉ một bên công khai, thẳng thật còn bên kia quanh co, giấu giếm hay thủ đoạn để mưu đồ hơn thiệt. Người ta gọi bên công khai thẳng thật là bên đứng ngoài sáng, bên quanh co giấu giếm mưu đồ là bên nấp trong tối. Tương tự như giao tế, có những cuộc đối đầu giữa hai đối thủ, hai bên ra mặt công khai quyết đấu như hai võ sĩ có tinh thần thượng võ, không dùng những đòn ẩn trá. Nhưng có những cuộc đối đầu một bên công khai, còn bên kia thì nấp lén, ẩn trá. Người ta cũng gọi đối thủ công khai là người ở ngoài sáng, còn đối thủ thâm độc là kẻ ở trong tối. Câu chuyện người tình về từ hỏa ngục được đặt trên bối cảnh rộng là họ đạo môi khôi với đủ hạng người và việc xảy ra vào thời Pháp thuộc, thực dân Pháp chiếm đóng nước Việt Nam từ năm 1884 đến năm 1945. Trên bối cảnh hẹp là sự đối đầu giữa gia đình ông bà cả và Sẩm Lìn cùng với dòng họ của hậu thuẫn ở sau lưng. Nhưng từ lâu trong cuộc đối đầu này, gia đình ông bà cả ở ngoài sáng, Sẩm Lìn và dòng họ ở trong tối. Tối đến nỗi gia đình ông bà cả, dẫu cũng thuộc loại gian hùng không hề ngờ rằng mình đang có kẻ địch rình mò trong bóng tối để ám hại. Như dân gian nói, con hơn cha, nhà có phúc. Cô con gái thứ 5 là Kiều Mỹ Hà, khôn ngoan, tài trí, mưu lược đến độ nhận ra tất cả, từ cơ đồ thế trận,
đối thủ cho đến mọi gian ý của đối thủ. Rồi bằng ý chí bất khuất, cô con gái này không chịu cứ để cho gia đình mình ở cái thế ngoài sáng bất lợi ấy. Cô ta từ từ lật ngược thế cờ cách tài tình và vô cùng thâm hiểm. Cô Năm đã tương kế tự kế, cứ để cha mẹ và các chị vẫn ở ngoài sáng như Sẩm Lìn nghĩ. Nhưng ở ngoài sáng là để làm bình phong che giấu cho cô thu mình ở sâu trong tối, cực tối. Làm như thế là vừa xoay ngược thế trận, vừa đánh lừa Sẩm Lìn, khiến ả vẫn tưởng chỉ có mình ả ở trong tối. Ngờ đâu còn có một địch thủ khác ở trong tối hơn, cực tối. Ai cũng rõ, khi huyết đấu với một đối thủ mà mình không hề biết mặt quả không còn gì nguy hiểm bằng. Từ ngày biết rõ Sẩm Lìn, thủ phạm gây nên những cái tang đau đớn, gây nên đại họa mẹ mình có dấu hiệu mất trí, và gây nên đại họa khác là cha mình bị suy sụp toàn diện. Cô Năm Dầu rất đau đớn, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh, vẫn cố giữ một thái độ im hơi lặng tiếng thở nào. Trừ duy nhất một lần cô giả vờ như được cha sai mang quà biếu lên chợ lớn để cầu hòa với dòng họ Sẩm Lìn. Ngoài ra, tuyệt nhiên không ai thấy bóng dáng cô Năm đâu nữa. Thậm chí gia nhân trong nhà mà cũng còn tưởng cô tiểu thư thứ Năm chỉ là một cô gái hiền lành nhút nhát, hoặc hồn nhiên đến vô lo trước mọi thảm họa xảy ra cho gia đình mình. Đối với tất cả mọi người trong vùng, cô Năm từ lâu vẫn chỉ là một cô gái xinh đẹp, mỹ miều, duyên dáng và rất dễ thương. Suốt ngày chỉ có đi học trường Tây rồi về thơ thẩn với hoa với bướm, khi thì ở nơi này, lúc thì ở nơi khác trong khuôn viên dinh thự, ít nói, ít cười, thui thủi như một kẻ đứng ngoài lề gia đình. Chính vì vậy, giờ đây, cô Năm không cho Sẩm Lìn có nổi một ấn tượng nhỏ gì về mình ngoài hình ảnh lờ mờ một thành viên vô hại, chẳng đáng để ý trong gia đình ông bà cả. Ở đời ngựa bốn vó vẫn có lúc sẩy chân, Sẩm Lìn phù thủy lắm. Nhưng cũng sẩy chân, sẩy ở chỗ này đây, sẩy rất nặng là đàng khác. Tác giả như thường mô tả rất dài dòng và chi tiết những chiến thuật trong toàn bộ mưu kế điệu hổ ly sơn mà cô Năm Mỹ Hà dùng để từ lôi Sẩm Lìn ra ánh sáng, cho đến tiêu diệt ả. Dưới đây chỉ xin lược tóm. Mưu kế điệu hổ ly sơn, dụ cho cọp rời khỏi núi, không cho nấp trong núi gây hại, mà ra khỏi núi để dễ giết, gồm hai giai đoạn. Giai đoạn 1 cô Năm khiến cho Sẩm Lìn bước ra khỏi bóng tối và lộ mặt. Giai đoạn 2 cô Năm tiêu diệt ả bằng chính cái cách sát nhân bất kiến huyết, giết người không thấy máu mà ả đã gây cho gia đình mình. Trước khi theo dõi tiếp những gì cô Năm làm, xin hãy ghé thăm lại nhà Trung, tức nhà xứ, môi khôi chốc lát. Vì biết rõ luật đạo, tức giáo luật Công giáo, rất nghiêm nhặt. Cấm không làm phép xác lẫn cấm không được an táng người tự tử trong đất thánh, nghĩa trang người Công giáo, cho nên ông cả dùng mọi cách giữ bí mật vụ cô con gái thứ tư, cô Tư Mỹ Hồng, treo cổ tự tử. Thật ra chưa cần đến điều khoản ấy của giáo luật. Ông bà cả xưa nay, để bảo vệ tiếng tăm và địa vị, vẫn giữ bí mật mọi chuyện riêng tư của gia đình, nhất nữa là những chuyện không hay, tai họa hay thất bại. Thế là nhà Trung chỉ biết và tin cô út Mỹ Hạnh chết vì bệnh, còn cô Tư Mỹ Hồng qua đời do uống lầm thuốc. Hai đám tang, cách nhau khoảng vài tuần, được tổ chức rất linh đình với thánh lễ hát trọng thể, sau đó an táng ở một nơi tốt nhất có thành quách lâu đài. Trong đất thánh, khỏi phải nói cha Sở và 4 cha phó sửng sốt như thế nào trước cái chết của Mỹ Hạnh, rồi khi còn chưa kịp bớt bàng hoàng thì lại sửng sốt tiếp trước cái chết đột ngột của người thân. Người ơn nhà Trung là cô Tư Mỹ Hồng. Nếu người dự tang lễ cô út Mỹ Hạnh đông một thì người dự tang lễ của cô Tư Mỹ Hồng đông gấp trăm. Vì cô Tư vốn là nàng tiên hiền dịu và xinh đẹp của mọi người trong khu vực nhà Trung, sự thương tiếc hầu như lên đến đỉnh điểm. Không thể tả hết quang cảnh cực kỳ linh đình trước sự quy tụ quá đông người dự tang lễ. Lý do lớn nhất khiến đám tang thu hút rất nhiều người là sự hiếu kỳ của người dân lương giáo trong vùng. Lý do kế tiếp là mối quan hệ rộng lớn của ông bà cả. Đúng như thế, chưa kể số người hiếu kỳ. Chỉ cần tính sơ số người có liên quan đến gia đình ông bà cả trong các mối giao tế đã lên đến vài trăm người từ khắp nơi đổ về.
Những người dưới quyền ông bà như hầu cận, gia nhân, gia đình, tá điền, thủ hạ. Không sao đếm được. Gần hết giáo dân trong họ Đạo thì cũng đã lên đến vài ngàn. Đừng quên có thể còn có những người bị hại dưới tay ông bà cả muốn đi xem tai họa của ông bà ta cho hả giận. Càng làm đám tang thêm đông nghịt. Đi kèm với sự tụ tập đông người là sự cực kỳ xôn xao, bàn tán, nhiều lời ra tiếng vào, đồn đoán, đơm đặt, giả thuyết năm trước hai cái chết lãng nhách, không ngờ và vô cùng khó hiểu này. Ngắm qua toàn bộ cảnh quan khu nhà thờ xác xơ, tơi tả, nhếch nhác và bẩn thỉu sau mỗi tang lễ, đủ biết trong lòng người dân khắp vùng cũng ngổn ngang nhiều loại thắc mắc, nhiều thứ cảm tình, nhiều kiểu phản ứng trước hai cái chết của hai tiểu thư xinh đẹp mà vắn số của nhà họ Kiều. Trong số người dự tang lễ hai cô gái hồng nhan bạc mệnh kia, có một số ít người theo dõi sát sao từng biểu hiện trên gương mặt của cha Phó Lê Lâm. Nhưng, con nhà quyền thế quý tộc có khác. Cha Phó khéo che giấu mọi cảm xúc bằng nét mặt thản nhiên đến lạnh lùng. Nói vậy thôi, làm sao giấu mãi, đôi lúc cha Phó cũng để lộ sự đau đớn tột cùng. Đoạn kết của câu chuyện người tình về từ hỏa ngục sẽ diễn ra tại đây, khu nhà chung giáo xứ Môi Khôi. Nhưng hãy quay lại với Mỹ Hà và Sẩm Lìn, vì cuộc đối đầu giữa hai con hổ cái ấy còn có nhiều mắc mướu cho hậu kết câu chuyện. Nhưng đồng thời cũng để độc giả thử nghiệm hết luận lý hậu kết trong tấn tuồng do chính Đấng Hóa Công dàn dựng qua luật nhân quả. Cũng để thử nghiệm luật ác giả ác báo vô cùng chi ly đến nhiệm nhặt, mà hình luật tự nhiên bắt những kẻ ác phải đền tội ngay đời này lẫn đời sau. Còn là để thử nghiệm sự chậm bất bình của Thiên Chúa. Sự chậm bất bình ấy không để con người chúng ta lạc quan, khinh rể hay đùa giỡn, mà để kinh hãi, run sợ, để thấy rằng được Chúa ban cho kịp giờ thu xếp ăn năn hối cải. Bởi vì không có kẻ ác nào hiểu rằng sự nén giận càng lâu của trời đất báo hiệu trận trừng phạt càng bùng nổ cách kinh hoàng. Mấy tháng vừa qua sau hai tang lễ đình đám, người dân lương giáo trong vùng bán kính rộng lớn quanh họ Đạo Môi Khôi bỗng dưng thấy xuất hiện một gánh sơn đông, là gánh hát biểu diễn đường phố, từ xa đến lưu diễn võ thuật và bán thuốc cao đơn hườn tán. Gánh sơn đông mãi võ này do một ông trệt, người Tàu, làm chủ. Ông trệt này tuổi chạc 40. Dáng người thấp đậm nhưng đe đúc và nhanh nhẹn, khoa động và khéo léo ra đúng vẻ một tay võ sư có hạng. Giọng nói trầm hùng tỏ rõ nội khí thâm hậu. Giọng nói như vậy nghe không to không ồn mà rất rõ. Cách nói của ông cũng rất hấp dẫn khiến ông ta bán thuốc rất chạy. Bên cạnh ông ta còn có một cô bé và một cậu bé tuổi xấp xỉ 10-12. Phụ việc, vì xem hát xiếc sơn đông, hát không ăn tiền là nỗi khoái trá vô cùng của bọn trẻ. Ngắm đờn ông lực sĩ, chân bước như bắt bộ, tay hát u ô như múa quyền, miệng nói như ngâm thơ vịnh phú. Từng chữ bắt vần, ăn vần như thơ, ăn điệu gọn lỏn nghe rất bùi tai là niềm vui của cánh đờn bà con gái. Nói chung, gánh sơn đông nào mà chẳng mau chóng thu hút nam nữ, trẻ già, lớn nhỏ. Có việc đi ngang qua, không thể cưỡng nổi, tấp ngay vào xem qua. Bởi chỉ cách ăn nói rôm rả, những lời quảng cáo nhiều khi rất sáo rỗng nhưng nghe buồn cười, như mẫu quảng cáo dầu cù là sau đây. Đờn bà đau bụng chồng khu là cái mông. Sức vô một miếng, xách dù đi chơi đờn bà chồng bỏ chồng chê. Sức vô một miếng, chồng mê tới giả. Trong số khán giả nữ là các bà các cô đi chợ ghé ngang vây quanh gánh sơn đông há hốc miệng nghe, ở thôn quê hiếm có gì để giải trí. Có cả Sẩm Lìn. Xem ra không giấu nổi lòng ái mộ đặc biệt ông chủ gánh người cùng gốc, dân tộc Hán. Cùng gác, tỉnh Sơn Đông quê nội, với sau vài lần vãn hát bắt chuyện, mời tay võ sư Lang Bạt Kỳ Hồ ấy về nhà để đãi đằng. Cũng hả dạ lắm thay trong lúc đang phòng không gối chiếc, trong lúc đang thiếu đồng minh hỗ trợ đánh phá ông bà cả, trong lúc đang vắng đồng bọn để tham vấn mưu cơ. Sẩm Lìn bị chịu tay võ sư Kỳ Khu này quá, bị chịu đến mức ỉu xìu như cọng bún thiêu mặc cho tay chệt quến một cách dễ dàng và nhanh chóng.
Dân gian xưa nay hay mỉa mai cách thiên lệch. Đàn ông nông nổi giếng khơi, đàn bà sâu sắc như cơi đựng trầu. Nghĩa là đàn ông có nông nổi thì cũng vẫn sâu sắc như giếng nước sâu, còn đàn bà có sâu sắc lắm thì cũng chỉ cỡ cái khay trần nông cạn. Tuy nhiên trong trường hợp này, trường hợp của Sẩm Lìn, câu ca dao ấy lại đúng. Chỉ một thời gian ngắn không ngờ, đã phải lòng tay chủ gánh sơn đông mãi võ người Hoa tên Líu, Triệt Líu. Công tâm mà nói, Sẩm Lìn cũng có chút sâu sắc. Cái sâu sắc đó của là thông qua ái tình, manh tâm thu nạp Triệt Líu làm việc cho mình, đồng hương với nhau dễ tín cậy rồi mượn tay Triệt Líu thực hiện bao mưu đồ kế tiếp còn dang dở. Nhưng hỡi ôi, cái sâu sắc ấy thật không đáng là bao so với cái nông cạn. Cũng như bao danh tướng bất khả chiến bại tự cổ chí kim nhiều nước nhiều thời, đang bách chiến bách thắng trước trùng trùng điệp điệp binh xa chiến mã của quân thù. Nhưng lại về chịu chết đắm chết đuối, chết dúi chết dụi dưới nách những già nhân ngãi, non vợ chồng. Chữ tình mạnh hơn gươm đao súng đạn, hiểm hơn 36 kế khổng minh. Sẩm Lìn là ai mà dám gánh ái tình? Tự dưng kê vai vào mà gánh hỏi không nông cạn là gì? Phải, Sẩm Lìn quên rằng người Tàu di dân sang Việt Nam tuy số lượng còn ít ỏi, nhưng số ít ấy đều là dân có máu liều, không có gì để mất. Vì liều nên mới dám bỏ quê hương để tìm đến một nơi xa lạ mà mưu sinh cầu tồn, tìm cách sống, tìm cách tồn tại. Âu cũng bởi vì ái tình mà Sẩm Lìn quên tính, vì yêu mà Sẩm Lìn nên hiểu. Cũng trong thời gian này, chính quyền thực dân sở tại bỗng quan tâm đặc biệt đến vụ cô út Mỹ Hạnh bị giết chết, cô Tư Mỹ Hồng treo cổ tự vẫn. Họ bỗng lật lại hồ sơ, mở cuộc điều tra cấp thiết. Trước tiên, trưởng ty, cảnh sát, tỉnh tống chát cho đòi hết số gia nhân hiện đang có mặt trong dinh thự của ông bà cả. Từng người một phải đến ty để chịu thẩm vấn hỏi cung. Toàn bộ các cuộc thẩm vấn hỏi cung đều rất gắt gao và kéo dài đến vài tháng. Có người phải đi về 5 lần 7 lượt cũng chưa được yên. Làm cho đám dân ngu khu đen của cô Hai Mỹ Hương cực kỳ xáo trộn, cực kỳ lo lắng và vô cùng mất ăn mất ngủ. Tinh thần họ lúc nào cũng căng thẳng như sợi dây đàn mong manh dễ đứt. Căng thẳng đến độ có người vì quá sợ hãi mà công khai hết mọi sự thật đã nghe đã thấy và đã biết. Kẻ khác lại còn toan bỏ trốn. Người nọ người kia thì hợp tác với ty phó lít nhận công tác theo dõi hay làm việc này việc nọ. Tất cả đều nháo nhào, hỗn loạn trong sợ hãi, tiếng khóc tiếng than, tiếng rên, sự nghi ngờ lẫn nhau, sự hằn học, sự tố giác, gây vây cánh, chia rẽ, mắng xiên mắng xỏ giữa đám gia nhân. Làm cô Hai Mỹ Hương vô cùng căng thẳng, lăng xăng chạy tới chạy lui với Sẩm Lìn để vấn kế. Chỉ một thời gian ngắn, những cái tên gọi như Sẩm Lìn, mụ Sẩm, con mẹ Sẩm, thím Tám, chế Sán, mụ Tám, lúc nào cũng được nhắc tới trong mọi câu chuyện giữa đám gia nhân như danh nhân, người nổi tiếng, tài tử chớp bóng, điện ảnh, đào kép cải lương. Lan ra cả ngoài đường. Cùng lúc, bọn du đãng trộm cướp nổi lên quấy phá khắp nơi. Có tin đồn chúng tìm nhà Hoa Kiều để cướp phá, để hãm hại. Một số tiệm thuốc bắc do người Hoa làm chủ vì quá sợ hãi mà đóng cửa sớm vào ban chiều. Nhiều người địa phương có máu mặt cũng sợ vạ lây nên tránh né hoặc cắt đứt hẳn liên lạc với người Hoa trong vùng. Thậm chí có những người Hoa dọn nhà đi nơi khác. Đi đôi với những chuyện trên, rộ lên những tin đồn Triệt Sán chồng của Sẩm Lìn hiện hồn nơi này nơi khác. Có người đoan chắc đã gặp Triệt Sán thất thểu đi ngoài đường với đoạn dây thòng lọng còn chồng chéo lòng thòng trên cổ. Kẻ khác thấy Triệt Sán treo cổ tòng teng trên các cây gừa trong vùng. Dân gian là mảnh đất tốt nhất để cày xới, gieo trồng. Lên đó mọi ý tưởng tốt lẫn xấu. Mọi đầu óc mưu lược trên thế giới đều tự nhiên cùng hiểu rõ điều này nên mới có câu dĩ dân vi bản, lấy dân làm gốc. Với những đầu óc mưu lược nhưng không phải là những chính trị gia. Họ cũng nghĩ ra được như vậy nhưng họ còn thâm mưu hơn, nghĩ đến lợi dụng cày cấy gieo trồng những sự mù mờ,
bao điều ảo mị hoặc trăm mối đơm đặt tà hư. Lên dân gian, nhất là dân gian vùng thôn quê ít học, vì ở thôn quê dân gian ít học rất dễ bị lợi dụng. Rất dễ hóng chuyện rồi đua nhau đồn đại mà không hề suy nghĩ điều mình đồn thổi ấy có lý hay không có lý.